Tôi cho lạc vào nhá. Đấy, phải trộn cho thật đều, nó kéo sợi rồi. Khi ta làm xong này ta phải khía. Nếu các bạn chậm khía nó về sau rất khó bẻ. Giòn ngon lắm các bạn ạ. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn một món kẹo lạc. Món kẹo lạc này các bạn có biết không, là ngày xưa thường xuyên các gia đình làm để chuẩn bị cho Tết đấy các bạn ạ. Thế cho nên là bây giờ hôm nay làm ngày thường này tôi giới thiệu với các bạn là làm cái món kẹo lạc. Món kẹo lạc này làm thì cũng rất đơn giản các bạn ạ. Đây gồm là lạc là có 400g và đường là 170g, vừng là 70g, mạch nha là 100g, nước là 125ml. Kèm theo có gừng và nước cốt chanh. Như vậy thì bắt đầu để làm món này thì ta phải rang vừng nhé, và rang lạc nữa. Tôi sẽ lồi lửa các bạn nhé. Đây, bếp đã cháy rồi và chảo nóng rồi, tôi cho lạc các bạn. Lạc đã được rồi, tôi bắc ra các bạn ạ. Tôi cho vào bát để ủ cho nó giòn. Tôi cho vào để tôi rang tiếp vừng. Vừng này các bạn phải càng cho nhỏ lửa nữa. Vừng này còn nhanh cháy hơn là lạc đấy các bạn. Cho nên là phải càng nhỏ lửa hơn nữa. Đây, vừng được rồi, tôi sẽ bắc ra nếu kẻo cháy các bạn ạ. Tôi cho ra bát các bạn ạ. Vừng và lạc tôi đã làm xong rồi các bạn ạ. Bây giờ tiết mục là tôi phải đi bỏ cái vỏ lạc đấy ra nhé. Đây, tôi cho lạc vào trong bát. Tôi đã làm cho sạch vỏ rồi các bạn ạ. Bây giờ tôi sẽ đun nước đường các bạn nhá. Đây, tôi cho chảo lên để tôi đun nước lã xong chơi đổ đường vào nhá. Đấy, tôi cho nước cái nhá các bạn nhá. Đợi cho nó sôi tôi sẽ cho đường. Đây, tôi cho đường nhá các bạn nhá. Tôi cho gừng này các bạn. Đây tôi chỉ lắc lắc thôi nha các bạn nhá, không được khoắng đâu nhá. Đây, nước cốt chanh đây.
Bây giờ tôi cho nha vào nhá. Đây các bạn, cái nha này nó rất là quánh đây. Các bạn đun cho nó vàng màu cánh rán thì các bạn mà tắt bếp xong rồi cho lạc cho vừng nha. Bây giờ trong khi chờ nó vàng lên thì tôi phải thay cái mâm này để tôi rải bột áo lên trên mâm, xong đó tôi cho lạc cho vừng là tôi sẽ đổ ra mâm đấy các bạn ạ. Các bạn nhớ là đây là bột áo, này là bột chín nha các bạn nha. Cho nên là ta cứ thế là xoa lên trên mâm. Đây là bột áo các bạn ạ. Khi ta xoa đều lên trên mâm rồi thì nó sẽ hợp lý đấy các bạn. Các bạn nhớ là phải cho nó vàng màu cánh rán nhá. Vàng màu cánh rán thì các bạn tắt bếp luôn để cho lạc và cho vừng. Ta đánh thật đều. Đây là tôi rải vừng lên nhá. Còn lại bớt lại một lửa để vừng vào, đổ vào trong chảo. Đây, nếu mà phải vàng như cánh rán đấy các bạn ạ. Đấy thì màu nó mới đẹp. Còn bây giờ nó chưa nổi màu vàng nên là ta cứ phải đun cho nó vàng lên. Đây, màu tương đối đẹp rồi đây. Khi nó ngả thành đúng màu cánh rán tôi tắt lửa các bạn nhá. Tôi trộn thật đều là hai loại, vừa lạc vừa vừng. Đây, đã có màu nổi lên rồi đây các bạn ạ. Tôi rút lửa nhá. Đấy. Tôi cho lạc vào nhá. Tôi cho vừng vào nhá. Bây giờ là lúc này sệt sệt không thể quánh nổi. Đây, nó đã kéo sợi ra đây này. Tôi phải cho ra ngoài, nếu không là nó cháy mất. Đấy, phải trộn cho thật đều, nó kéo sợi rồi. Nó đã kéo sợi rồi thì ta phải múc nó ra nhá. Đây, ta để đến đây để nóng thì nó mới chảy nha ra được. Ta cho vào mâm. Ta phải lấy cái chai thủy tinh đấy. Các bạn nhớ nhá, ta phải lấy cái chai này này, ta lăn. Đây, ta cái lăn đều lên các bạn. Ta phải lăn đều, nếu không lăn là nó không được. Nếu mà nó có khuôn cơ. Bây giờ là mình cái làm thủ công cái này này các bạn. Đấy. Vì khi nguội cái là nhà nó đóng kết lại các bạn. Đây, tôi phải làm cái thước này đấy các bạn. Ta cắt cái lúc mà nó còn nóng nóng này, chứ để nguội là không cắt được đâu các bạn. Các bạn hãy nhớ là cái lúc mà nó còn nóng nóng này ta cắt thì về sau ta bẻ nó mới dễ. Đây các bạn nhé, phải bẻ, các bạn bẻ từ từ thôi. Đấy, các bạn bẻ từ từ thì nó không bị gãy vụn.
tôi bẻ ở đấy đã, tôi bẻ nốt ở giữa này đã các bạn. Khi ta làm xong này ta phải khía. Nếu các bạn chậm khía nó về sau rất khó bẻ. Đấy. Khi nó còn nóng nóng, còn ấm ấm ấy các bạn, rồi nó cắt ra thì các bạn phải khía trước. Thì nó sẽ có độ dẻo, dễ khía. Các bạn mà để nguội rồi là về sau này rất khó khía nhá. Các bạn mà làm đẹp là phải có cái khuôn cơ. Nhưng bây giờ thì tôi làm thủ công thì cứ thế đổ ra mâm tôi cán ra các bạn. Đấy. Xong tôi khía. Các bạn ơi, tôi đã làm xong một đĩa kẹo lạc. Thời gian nếu làm kẹo lạc thì nó rất là nhanh các bạn ạ. Cái khâu mà ta rang lạc thì lửa có thể nó nhỉnh hơn. Các bạn nhớ là khi ta rang đến vừng là ta phải nhỏ lửa đều. Thì vừng nó sẽ thơm vàng và ngậy. Thì đấy là nó không bị cháy. Không cháy thì ta làm kẹo lạc là mới có độ thơm. Thơm của lạc lại thơm của vừng. Bây giờ tôi rót một chén nước trà nha các bạn nha. Đây là trà xanh. Đấy các bạn, cho trà xanh rửa thật sạch. Xong các bạn phải vò xong các bạn vắt sạch để chúng cho vào ấm. Cho vào ấm xong các bạn lại phải cho nước sôi vào đây. Xong các bạn khoắng đều lên để chắt cái nước đầu bỏ đi. Đấy người ta gọi là rửa chè. Sau đó nó đã nóng ấm rồi và trà xanh đã được rửa ở trong ấm rồi thì cái nước thứ hai ta mới đổ vào để ta hãm. Ta hãm ta ủ lại nha các bạn. Ủ lại vào 15 phút thì trà sẽ chín và rất xanh. Xanh rất là ngon các bạn. Đấy. Chứ nếu mà ta đem ra ta đun ấy thì nó sẽ đỏ, là không được đẹp nước. Mà ta phải hãm như thế này thì nước nó vừa xanh vừa ngon. Đấy, để bây giờ thì tôi mời các bạn thưởng thức cùng tôi. Kẹo lạc, tôi nghĩ ngửi hương vị đã thấy ngay là kẹo lạc rất thơm. Giòn ngon lắm các bạn ạ. Nói giòn là giòn do nha nha các bạn nha. Nha cân đối với đường thì chúng ta ăn vào nó rất giòn. Và nhớ là các bạn phải cho nước cốt chanh. Nếu các bạn không cho nước cốt chanh vào nó cũng không có độ giòn các bạn nhé. Thơm của vừng, ngậy của vừng nữa, mà thơm của lạc, ngậy của lạc, lại có mùi hương vị của gừng. Đấy, tôi cho một chút gừng vào mà. Đấy, cho nên có hương vị của gừng. Ăn rất thơm ngon, giòn, ngậy. Cái món kẹo lạc này dễ làm lắm các bạn ạ. Định lượng như tôi giới thiệu với các bạn thì các bạn cứ làm như thế. Các bạn đã có một đĩa đầy kẹo lạc dùng cho gia đình. Các bạn nếu cần phải làm cho bản thân thì các bạn sẽ tăng bột, tăng đường, tăng nha. Ta tăng gấp đôi thì ta được gấp đôi cái số kẹo này các bạn. Đấy. Như vậy thời gian làm không lâu, rất nhanh. Các bạn đã có được một đĩa kẹo lạc rất là thơm ngon, uống với nước trà xanh. Ôi chà, thú vị vô cùng. Trà xanh rất thơm và đã được chín rồi, đậm đặc, nước rất xanh ngon. Các bạn dùng khuôn thì nó nhỏ hơn một chút nữa cũng được, mà mỏng hơn một chút nữa cũng được. Đấy là tùy các bạn dàn là ra. Khi các bạn đổ ra là phải dàn làm sao cho nó hợp lý. Nếu dàn chưa hợp lý được thì nó sẽ bị dày. Sau đó các bạn lấy cái chai lăn từ từ. Khi đã có khuôn rồi các bạn lấy chai mà lăn thì rất là đẹp. Kẹo lạc rất là trông rất là vừa. Tầm mỏng hay tầm dày là do các bạn, do khuôn nhá. Các bạn hãy nhớ là khi các bạn làm kẹo lạc là phải chọn mua lạc phải là ngon, đều củ. Về sau về ta rang lên nó mới chín đều.
Không được coi như thế, đun nó rang nó khét quá là ăn kẹo lạc cũng mất ngon. Mà vừng cũng vậy các bạn ạ. Các bạn ạ, bây giờ một đĩa kẹo lạc này tôi ăn, tôi thưởng thức, tôi thấy thú vị và rất ngon. Ăn một mình thì là cũng không hết được đâu. Cho nên là tí nữa lại để mời anh em bạn bè rồi các cháu đi làm về để cùng thưởng thức. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn có yêu cầu thì phản ảnh về, chúng tôi sẽ nhiệt tình để làm theo yêu cầu của các bạn. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi và để tôi động lực này, tôi sẽ làm nhiều món ngon hơn nữa để giới thiệu với các bạn. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.